Tình ngủ đi bạn e, không ai cứu được bạn đâu. Bây giờ đã là năm 2026 rồi chứ không phải là 2021, 2022 nữa. Lucario không còn là một con quái vật trên đấu trường, cũng không còn là bá chủ đường top từng khuấy đảo meta, cũng không phải là vị tướng cân 3 cân 4 dễ dàng như ở đầu video nữa. Vậy điều gì đã xảy ra suốt những năm gần đây làm Lucario từ một vị tướng rất mạnh trở nên ít sử dụng hơn trong rank, cũng như độ hiệu quả mang lại lại không còn như trước nữa? Chào mừng các bạn đến với Tâm Điểm Tướng. Lucario, thời huy hoàng ấy giờ còn đâu? Giới thiệu chung qua, Lucario là một vị tướng đấu sĩ Allrounder, có tầm đánh cận chiến và là một trong những Pokemon xuất hiện đầu tiên trên đấu trường từ những ngày game vừa ra mắt. Với độ cơ động cao, sát thương lớn, Lucario đã chiếm trọn spotlight trong những năm 2021 và đầu năm 2022. Và trong video hôm nay, chúng ta sẽ tìm hiểu chính về bộ chiêu thức Extreme Speed và Bone Rush, bộ chiêu thức đặc trưng và đem lại điểm nhấn nhất cho Lucario mà bất cứ best Lucario nào cũng đã từng phải biết chơi. Đến với ability, nội tại của Lucario là Steadfast. Nếu Lucario máu dưới 50% hoặc thấp hơn, Lucario sẽ nhận được một lượng shield tương đương với attack và tăng tốc độ của Lucario lên 20% trong vòng 5 giây, có hồi chiêu là 45 giây. Điều này giúp Lucario sinh tồn lâu hơn trong giao tranh, cũng như tránh bị sốc sát thương quá nhanh khi Pokemon này là một Pokemon Allrounder cần băng càn vào giữa đội hình team bạn. Còn đối với đòn đánh thường của Lucario sẽ được cường hóa thành một đòn đánh thường làm gây hất tung ở mỗi đòn đánh thứ 3, đồng thời gây thêm 30% sát thương lên mục tiêu. Còn chiêu thức đầu tiên của Lucario thường là Quick Attack, chiêu thức cơ động và cũng là chiêu thức gây sát thương chính mà Lucario thường lên ở level 1. Chiêu thức thứ hai là Meteor Mash. Đây cũng là một chiêu thức gây sát thương và đồng thời tạo ra khống chế, giúp Lucario tạo ra những đòn khống chế và đẩy đối thủ về hoặc đẩy đối thủ đi khi gặp nguy hiểm trong giai đoạn đầu game. Bộ combo hai chiêu thức này làm cho Lucario trở nên vô cùng khó chịu ở giai đoạn đầu, đặc biệt là ở trong những meta trước. Khi mà một mình Lucario có thể đi đường từ hòa đến thắng đối với 1 đến 2 đối thủ ở đường trên. Và khi đã đến level 5, Quick Attack của Lucario sẽ được nâng thành Extreme Speed. Đây là một chiêu thức vô cùng đặc biệt và có cơ chế cực kỳ hay từ những ngày đầu game mà bất cứ anh em nào cũng phải hiểu. Đó là khi học chiêu thức này, tất cả mục tiêu trên màn hình của người chơi Lucario, bao gồm quái rừng, Pokemon địch hay là các mục tiêu lớn như là Drednaw, Zapdos, sẽ xuất hiện những vòng aura màu xanh ở phía dưới chân. Vòng aura này sẽ có tương tác rất lớn đối với chiêu thức khi mà mỗi lần Lucario sử dụng Extreme Speed để lướt qua bất cứ mục tiêu nào sẽ làm cho vòng aura đấy biến mất, đồng thời sẽ làm cho chiêu thức Extreme Speed của Lucario hồi rất là nhanh, gần như là lập tức. Điều đó làm cho Lucario vô cùng cơ động. Tuy nhiên, chiêu thức này sẽ bị ngắt và Extreme Speed cũng sẽ bị mất đi và không hồi chiêu khi mà Lucario dính vào trạng thái hiệu ứng khống chế của đối phương gây ra. Chính vì cơ chế gây sát thương và hồi chiêu gần như liên tục, Lucario đã vô cùng rất mạnh và là một trong những Pokemon cơ động nhất trong những ngày đầu game ra mắt. Ngoài ra, sau mỗi lần sử dụng Extreme Speed, đòn đánh thường của Lucario sẽ trở thành một đòn đánh thường cường hóa, gây sát thương ở vòng tròn, đồng thời giúp Lucario hồi máu. Như bạn có thể thấy, Lucario gần như có thể lướt liên tục trong giao tranh, gây sát thương cực kỳ lớn và nhiều mục tiêu. Bất cứ mục tiêu này Lucario lướt qua sẽ làm mất dấu ấn aura dưới chân. Nếu như nhiều mục tiêu cùng lướt qua một lúc thì chỉ tiêu hao aura dưới chân của một đơn vị Pokemon địch hoặc Pokemon hoang dã. Và chiêu thức thứ hai trong ngày hôm nay là Bone Rush, liên tục gây sát thương về phía trước với cây xương, gây 3 lần liên tiếp trong 0,3 giây mỗi lượt, đồng thời ném ra một cây xương về hướng chỉ định. Khi kích hoạt lại một lần nữa, Lucario sẽ trở về vị trí của cây xương đấy. Hoặc khi nâng lên thành Bone Rush cộng, Lucario sẽ được hồi lập tức chiêu Extreme Speed mỗi lần sử dụng kích hoạt lần 2 của chiêu thức Bone Rush. Ngoài gây sát thương và đặt vị trí của chiếc xương, Lucario còn có thể sử dụng chiêu thức này để tạo ra một hiệu ứng khống chế nho nhỏ. Và quan trọng nhất là hồi lại những cái aura dưới chân của những Pokemon địch sau khi đã lướt Extreme Speed qua. Điều này giúp Lucario có thể thực hiện chuỗi combo gần như liên tục và sát thương mang lại trong một pha combo chỉ là rất lớn.
Và cuối cùng, Yunaimu cũng là chiêu thức cuối cùng của Lucario, được học ở level 9 Aura Cannon. Lucario sẽ trở nên miễn nhiễm trong 0,6 giây, đồng thời tạo ra một luồng sóng năng lượng. Và sóng năng lượng hình cầu này sẽ đi về phía trước và gây sát thương cho mục tiêu mà nó lướt qua, đồng thời hồi lại. Aura tương tự như chiêu thức Bon Rush ở dưới chân của mỗi mục tiêu, bao gồm quái, rừng và tướng, giúp Luca có thể gây sát thương lớn ngoài hai chiêu thức đầu, đồng thời tránh hiệu ứng khống chế và thực hiện chuỗi combo mượt mà hơn với Extreme Speed. Ngoài ra, chiêu thức này còn gây sát thương gấp 4 lần khi mục tiêu đứng cạnh Lucario và trong tầm phạm vi ngắn. Điều này giúp Lucario có thể kết liễu boss tốt hơn, đồng thời tránh hiệu ứng khống chế mỗi khi cần tranh chấp mục tiêu lớn. Ok, và đó là bộ chiêu thức của Lucario trong ngày hôm nay. Chúng ta sẽ cùng đến với điểm mạnh và điểm yếu của Lucario nhé. Về điểm mạnh, Lucario là một Pokemon tương đối cơ động, đồng thời có thể gây sát thương liên tục lên mục tiêu, và đặc biệt là có thể tiếp cận vào chủ lực là những attacker của team bạn vô cùng nhanh. Tuy nhiên, những điểm mạnh này đã không còn thể hiện rất tốt trong những meta gần đây như trước nữa, bởi có lẽ đã có nhiều Pokemon có khả năng tương tự và hiệu quả hơn Lucario rất nhiều trong meta này. Còn về điểm yếu của Lucario phải nói là rất nhiều. Đầu tiên là sát thương của Extreme Speed đã không còn quá lớn như trước. Sau qua nhiều lần chỉnh sửa về sát thương của chiêu thức cũng như đòn cường hóa sau khi sử dụng chiêu, Lucario đã không còn quá nhiều sát thương như trước nữa. Điều này làm Lucario khá bất lực trước những nhiều vị tướng All-Rounder cũng như là những Defender quá trâu. Ngoài ra cũng làm giảm khả năng trong những tình huống 1v1, vì Lucario sẽ thường bất lợi khi gần như chỉ có thể lướt qua đến 2 đến 3 lần là tối đa, mặc dù các bạn có thể ném trúng chiêu thức Bon Rush. Điểm yếu thứ hai cũng là điểm yếu chí tử của Lucario, đó chính là cực kỳ sợ khống chế. Mỗi khi Lucario bị khống chế, chiêu thức Extreme bị ngắt thì lập tức chiêu thức sẽ tiến vào trạng thái hồi chiêu là 10 giây. Điều đó làm Lucario không còn mạnh trong những trận combat tổng, mặc dù theo lý thuyết thì nó mạnh hơn khi solo. Kể ra thì phải nói là còn rất nhiều, nhưng thôi, chúng ta đến với phần tiếp theo nhé. Về lý do tại sao Lucario không còn mạnh như trước thì theo mình có hai nguyên nhân. Trong đó nguyên nhân chính là chính sức mạnh của Lucario cũng đã bị giảm đi qua nhiều lần, khi mà ở những meta cũ Lucario quá bá đạo, đặc biệt gần như là bá chủ của đường trên mỗi lần thi đấu ở các giải đấu chuyên nghiệp cũng như ở trong những trận rank cao nữa. Chính vì thế sức mạnh của Lucario cũng đã bị điều chỉnh rất nhiều. Ngoài ra theo mình, nguyên nhân khách quan cũng là nguyên nhân chính và quan trọng nhất làm cho sức mạnh của Lucario không còn mạnh như trước nữa. Đó chính là sự thay đổi của meta. Như các bạn biết rồi đấy, Lucario là một Pokemon không có sát thương quá lớn lên những Pokemon trâu. Như trong hình các bạn có thể thấy, mình gây sát thương lên Weekly Top level 11, nhưng thực sự cái lượng sát thương là không hề nhiều, mặc dù mình đã stack được 6 tầng attack weight. Mặc cho điểm mạnh đầu game của Lucario, trong combat Lucario thật sự không quá hiệu quả như cái miêu tả của nó. Về độ cơ động thì cũng đã có rất nhiều Pokemon có thể làm tốt hơn nó, như là Scyther, Zoroark hay rất nhiều những Pokemon khác nữa. Ngoài ra, những Pokemon gây hiệu ứng khống chế vốn là những Pokemon cực kỳ mạnh trong Pokemon Unite trước đến nay. Các bạn cũng biết mà, Lucario thì vô cùng sợ khống chế. Đã vậy, Full Heal cũng đã trải qua rất nhiều lần nerf, làm cho Lucario về mặt hiệu quả không còn như trước nữa. Lucario gần như bắt buộc phải chơi trong thế out level so với đối phương rất là nhiều thì mới có thể gây được độ hiệu quả nhất định. Còn ngược lại, Lucario sẽ khó có thể tận dụng được khả năng quẩy trong combat và tạo ra những highlight đẹp mắt như ngày trước nữa. Cảm ơn các bạn đã xem hết video, like và đăng ký kênh để kênh tiếp tục phát triển nhé. Bye bye.